Sau một thời gian phát triển và hoàn thiện sản phẩm thì chúng em đang thử nghiệm sản phẩm tại cánh đồng ở địa phương em. Mấy côn trùng gây hại đang được kết nối với điện thoại và bây giờ chúng em sẽ thử bật và tắt công tắc. Tiếp theo thì chúng ta hãy cùng đi đến cài đặt hẹn giờ. Ở trên bảng điều khiển có các nút hiển thị cho Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Bây giờ thì chúng ta hãy thử hẹn giờ để có thể test sản phẩm. Em đã cài đặt để tắt sản phẩm.